Cập nhật tình hình xung đột nảy lửa ở Đông Âu. Nga tung đòn phủ đầu oanh tạc hơn 140 khu vực ở Đông và Nam Ukraine. Người dân Ukraine vật lộn để tồn tại giữa muôn trùng thiếu thốn. Binh sĩ Ukraine sửa xe tăng Nga chuẩn bị đưa ra mặt trận. Washington Post đưa tin Iran tiếp tục tiếp sức cho Nga với lô UAV và tên lửa mới. Nga nói gì khi Mỹ tuyên bố phản ứng với mọi cuộc tấn công hạt nhân, dù nhỏ nhất của Moscow vào Ukraine? Một số tin tức đáng chú ý khác. Iran cáo buộc Mỹ kích động hỗn loạn ở nước này. Hàng nghìn người Pháp biểu tình phản đối giá cả tăng cao. Tất cả sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức liên quan đến xung đột giữa Nga, Ukraine cùng nhiều diễn biến mới nhất trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Trong cuộc họp hôm 16 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết lực lượng vũ trang nước này đã phá hủy 5 kho đạn của Ukraine ở khu vực Kherson, Donetsk và Zaporizhzhia. Ngoài ra, trong vòng 24 giờ, các máy bay chiến thuật, tên lửa và pháo binh của Moscow cũng đã tấn công 3 cơ sở chỉ huy của Kiev ở gần các khu dân cư Koroviza và Nikofogrova ở Donetsk, một khu dân cư ở Novosinovo của Kharkiv, cũng như công kích 42 phòng tuyến pháo binh, kho chứa thiết bị quân sự của Kiev ở 141 khu vực. Ông Konashenkov chỉ ra, phát ngôn viên nói rằng lực lượng Nga tiếp tục nhắm mục tiêu vào các cơ sở quân sự và năng lượng của Ukraine bằng vũ khí phóng từ xa có độ chính xác cao. Ông lưu ý, quân đội Ukraine đã triển khai 3 tiểu đoàn, bao gồm một tiểu đoàn xe tăng ra sức xuyên thủng hàng phòng thủ của Nga ở Kherson, nhưng bất thành và nhận tổn thất nặng nề. Phía Moscow nói rằng 250 lính Ukraine đã thiệt mạng, 11 xe tăng, 14 xe bọc thép và 2 khẩu pháo dã chiến đã bị phá hủy. Vị phát ngôn viên cho biết thêm, không quân Nga đã bắn rơi 11 máy bay không người lái và đánh chặn 8 tên lửa HIMARS và Onka của Ukraine ở Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk và Luhansk. Ngoài ra, Nga cũng tuyên bố phá hủy 3 khẩu đội pháo M777 do Mỹ sản xuất ở khu vực Kharkov. Theo lời ông Konashenkov, Moscow đã tung đòn phủ đầu bằng hỏa lực, khiến cho lữ đoàn cơ giới số 92 của Ukraine không thể tiến vào khu vực Berestovoy thuộc Kharkov, dọc theo trục hướng tới thành phố Kupiansk, phá hủy kho dự trữ đạn dược của Kiev trong khu vực. Hiện những thông tin liên quan đến mặt trận Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Phía Kiev tuyên bố vẫn đang phản công hiệu quả. Tổng thống Volodymyr Zelensky đã thề sẽ khôi phục toàn vẹn lãnh thổ trong khi kêu gọi viện trợ vũ khí từ phương Tây. Vào cuối tuần qua, giao tranh diễn ra ác liệt ở các tỉnh miền đông Ukraine là Donetsk và Luhansk và tỉnh Kherson, vùng đất chiến lược ở miền Nam. Đây là 3 trong số 4 tỉnh mà Tổng thống Vladimir Putin đã tuyên bố sáp nhập vào Nga hồi tháng trước. Theo Reuters, đây là hậu quả sau cuộc pháo kích của lực lượng Ukraine vào tòa nhà thị chính ở phía đông thành phố Donetsk do Nga kiểm soát vào hôm 16 tháng 10. Lối vào chính của tòa nhà đã bị phá hủy, một số xe ô tô gần khu vực cũng bị phá nát. Người đứng đầu cơ quan quản lý thành phố do Nga hậu thuẫn, Alexei Kolemzin, cho biết hoạt động hành chính vẫn tiếp tục, trong khi đó phía Kiev chưa đưa ra thông điệp nào liên quan đến cuộc tấn công. Trong khi đó, Reuters ghi nhận, ở phía nam thành phố Mykolaiv, người dân vẫn xếp hàng dài tại các điểm phân phối nước sau khi nguồn cung nước đã bị cắt đứt từ ngày đầu chiến dịch quân sự đặc biệt nổ ra. Bà Ina Hlachchenko, người dân địa phương chia sẻ, người Nga đã gây nổ một đường ống dẫn nước tại một ngôi làng và giao tranh vẫn tiếp diễn tại đó. Vì vậy, thị trưởng nói rằng không thể thiết lập lại nguồn cung cấp nước. Theo quan chức Ukraine, quân đội này đã giành lại hàng nghìn dặm vuông đất thông qua các cuộc đàm phán ở phía đông và phía nam. Tuy nhiên, tốc độ có thể chậm lại do các đòn tấn công dữ dội từ lực lượng Nga. Hiện những thông tin liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể được xác minh độc lập. Tại thành phố Kupiansk thuộc tỉnh Kharkiv, miền đông Ukraine, bà Natalia Baturina nói rằng bà cảm giác như bị chính phủ lãng quên khi phải sống trong cảnh không điện, không việc làm kể từ khi xung đột nổ ra. Bên cạnh bếp lò được dựng tạm bợ ngoài trời, bà Baturina rầu rĩ. Chúng tôi đã bị lãng quên, chúng tôi muốn có bánh mì, muốn được ăn, nhưng không ai hỗ trợ cả. 40 người đang ở trong 3 ngôi nhà và sống trong cảnh thiếu thốn trăm bề. Bà Halina
Feyotova, 60 tuổi, nói rằng bà sẽ không thể cầm cự được nếu không có điện và hệ thống sưởi, trong khi nhiệt độ vào ban đêm quanh mức 0 độ C. Có lẽ chính phủ cuối cùng sẽ đến đây và ít nhất là sẽ cung cấp điện. Bà Feyotova hy vọng. Theo Reuters, quân đội Ukraine đã giành lại Kupiansk vào giữa tháng 9 sau một cuộc phản công chớp nhoáng và mở đường tiến sâu vào khu vực Luhansk ở miền đông. Lữ đoàn cơ giới hóa số 92 của lực lượng vũ trang Ukraine cho biết họ đang cung cấp thực phẩm, bao gồm hàng đóng hộp, bánh mì cho cư dân gần Kupiansk. Reuters đăng video được quay vào hôm 15 tháng 10 cho thấy các binh sĩ Ukraine đang sửa sang lại các xe tăng Nga đã thu giữ ở thành phố Kupiansk của vùng Kharkiv và chuẩn bị sử dụng chúng trong các cuộc giao tranh sắp tới. Theo Reuters, các binh sĩ đã kiểm tra tình trạng hoạt động và vệ sinh chiếc xe tăng, đánh dấu hiệu của Ukraine và ngụy trang nó bằng cành cây. Một quân nhân Ukraine nêu quyết tâm, chúng tôi sẽ chiến đấu trên xe tăng này và đánh tan sát quân đội Nga. Washington Post dẫn lời nguồn tin là một quan chức Mỹ cho biết Iran sẽ cung cấp máy bay không người lái UAV và tên lửa cho Nga, yểm trợ cho chiến dịch quân sự mà Điện Kremlin phát động tại Ukraine. Nguồn tin tiết lộ, không chỉ gửi UAV mà Nga đã sử dụng hiệu quả, Iran được cho là còn có thể cung cấp cả tên lửa đối đất, có thể nhắm vào cơ sở hạ tầng quan trọng và các căn cứ của Ukraine. Theo Washington Post, nguồn cung vũ khí từ Tehran sẽ giúp ích cho Moscow giữa lúc đội quân xứ Bạch Dương đã mất một lượng lớn đáng kể thiết bị quân sự sau nhiều tháng giao tranh ác liệt. Ngoài ra, có báo cáo cho thấy Nga đang cạn kiệt các loại vũ khí dẫn đường chính xác sau khi mở hàng loạt cuộc không kích từ Bắc chí Nam Ukraine. Các nguồn tin từ tình báo Mỹ cho biết Iran đã cử các quan chức tới Nga vào ngày 18 tháng 9 để trao đổi về các lô hàng vũ khí, có thể bao gồm tên lửa Fateh-110 và Zolfaga. Đây là những tên lửa đạn đạo tầm ngắn với tầm tấn công 300 và 700 km. Các quan chức giấu tên chia sẻ với Washington Post, ngoài tên lửa, Tehran cũng sẽ tiếp sức cho Moscow các UAV và hướng dẫn cách vận hành. Tình báo Mỹ cho rằng lô vũ khí mới có thể bao gồm UAV cảm tử Shahed, vốn là cơn ác mộng của Ukraine, và UAV Mohajer, cả hai đều được Nga triển khai ra mặt trận. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian đã khẳng định Tehran chưa bao giờ và sẽ không cung cấp bất kỳ loại vũ khí nào để sử dụng trong xung đột Ukraine. Chúng tôi tin rằng việc tham gia vào cuộc khủng hoảng sẽ khiến cho giao tranh kéo dài. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran Nasser Khani cũng khẳng định Iran xem những báo cáo về việc chuyển giao UAV cho Nga là vô căn cứ. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng bác bỏ các báo cáo về việc Moscow mua vũ khí từ Tehran, khẳng định đó là điều không có thật. Ở diễn biến khác, theo tuyên bố của Bộ Quốc phòng Belarus vào hôm 16 tháng 10, chỉ có dưới 9.000 binh sĩ Nga sẽ đóng quân tại nước này, trong khuôn khổ hoạt động của lực lượng hiệp đồng mà hai bên đã thành lập, nhằm mục tiêu bảo vệ biên giới của Minsk, theo Reuters cho biết. Ông Valery Krivenko, người đứng đầu Bộ phận Hợp tác quân sự quốc tế của Bộ Quốc phòng Belarus, viết trên Twitter, các tuyến tàu chở quân nhân Nga đầu tiên tham gia vào lực lượng hiệp đồng đã bắt đầu đến Belarus. Việc chuyển quân sẽ mất vài ngày, tổng số binh lính sẽ ít hơn 9.000 người. Tuần trước, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho biết quân đội nước này sẽ được triển khai song hành với lực lượng Nga để bảo vệ biên giới gần Ukraine. Theo ông, đây là biện pháp phòng vệ của Moscow và Minsk giữa bối cảnh các mối đe dọa từ Kiev và phương Tây gia tăng. TASS đưa tin hôm 16 tháng 10, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết khả năng Mỹ đưa ra phản ứng khi Nga sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine sẽ không phụ thuộc vào việc Moscow tiến hành cuộc tấn công chiến thuật hay đòn giáng mạnh mẽ hơn thế. Chia sẻ với CNN, ông Sullivan nhấn mạnh, sử dụng vũ khí hạt nhân trên mặt trận Ukraine đơn thuần là sử dụng vũ khí hạt nhân. Chúng tôi không áp dụng chiến thuật cắt lát salami. Tuyên bố này có thể được hiểu là Mỹ đang nêu thông điệp sẽ không tiến hành các hoạt động nhỏ theo kiểu tầm ăn dâu. Washington sẽ phản ứng dù Moscow triển khai vũ khí hạt nhân quy mô nhỏ hay lớn ở Ukraine. Trong khi đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho rằng Washington và các nước châu Âu có thể khiến tình hình xung đột ở Đông Âu leo thang thông qua việc sử dụng vũ khí hạt nhân, sau đó đổ lỗi cho Moscow. Bà nói rằng đó là một phần trong chính sách phá hoại của Washington nhằm đảm bảo sự thống trị toàn cầu, bất chấp nguy cơ kích động một cuộc đụng độ vũ trang trực tiếp giữa các cường quốc hạt nhân, điều vốn dĩ sẽ gây ra những hậu quả thảm khốc. Cũng liên quan đến vấn đề hạt nhân, hôm 16 tháng 10, NHK cho biết, Ngoại trưởng Pakistan
Bilawal Bhutto Zardari đã triệu tập đại sứ Mỹ tại nước này để phản đối thông điệp của Tổng thống Mỹ Joe Biden liên quan đến sự an toàn của chương trình hạt nhân Pakistan. Cụ thể, Tổng thống Biden đã nói rằng Pakistan có thể là một trong những quốc gia nguy hiểm nhất trên thế giới khi vũ khí hạt nhân không có sự liên kết nào. Đáp lại, ông Zardari đã nói rằng các cơ sở hạt nhân của Pakistan đều đáp ứng tất cả tiêu chuẩn quốc tế về an toàn và an ninh mà Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA đã đặt ra. Ngoại trưởng Zardari cũng lưu ý, ông không nghĩ rằng quyết định triệu tập đại sứ Mỹ sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến quan hệ song phương của Washington và Islamabad. Được biết, chính quyền của Thủ tướng Pakistan Shahbaz Sharif đang cố gắng xây dựng lại mối quan hệ với Mỹ sau khi người tiền nhiệm đi theo lập trường chống đối Washington. Reuters cho biết hôm 16 tháng 10, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi đã đổ lỗi cho Mỹ là bên kích động, tàn phá, cực đoan, bạo loạn và hỗn loạn ở Iran và trên toàn thế giới. Thông điệp trên được Tehran đưa ra giữa bối cảnh các cuộc biểu tình lớn đã làm rung chuyển quốc gia Trung Đông trong tháng qua. Phát biểu trên truyền hình nhà nước Iran, ông Raisi nói, "Chúng tôi tin rằng Mỹ đứng sau phần lớn các hoạt động cực đoan, bạo loạn và hỗn loạn trong khu vực và trên toàn thế giới. Người Mỹ tức giận và khó chịu khi Iran có những đổi mới, đón nhận những điều tốt đẹp và hạnh phúc." Được biết, các cuộc biểu tình ở Iran nổ ra sau khi một phụ nữ bị cảnh sát giam giữ đã thiệt mạng vào ngày 16 tháng 9. Người biểu tình kêu gọi lật đổ Cộng hòa Hồi giáo. Đây được xem là một trong những thách thức lớn nhất đối với các nhà cầm quyền giáo sĩ của Iran kể từ cuộc cách mạng năm 1979. Tuy nhiên, những bất ổn hiện nay được cho là chưa đến mức chế độ đương nhiệm sẽ bị lật đổ. Hôm 15 tháng 10, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra ở nhà tù Evin của Iran do bị phóng hỏa sau ẩu đả. Khi nói về sự kiện này, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết, ông rất ngạc nhiên trước sự dũng cảm của những người biểu tình Iran. Trước đó, ông đã kêu gọi Tehran chấm dứt bạo lực đối với các công dân của mình, tôn trọng các quyền cơ bản của họ. Tại Pháp, hàng nghìn người đã xuống đường ở thủ đô Paris vào hôm 16 tháng 10 để phản đối tình trạng giá cả tăng vọt. Các cuộc biểu tình xảy ra sau thời gian dài nhiều lao động tại các nhà máy lọc dầu đình công đòi tăng lương. Theo Reuters, lãnh đạo đảng cực tả Jean-Luc Mélenchon đã diễu hành với người đoạt giải Nobel văn học năm nay, Annie Ernaux, và kêu gọi một cuộc tổng đình công vào ngày 18 tháng 10. Ông Mélenchon được cho là đã song hành với 4 công đoàn nhằm kêu gọi cuộc đình công và mở rộng các cuộc biểu tình để tăng lương cho người lao động. 4 công đoàn cho biết các cuộc biểu tình là nỗ lực bảo vệ quyền đình công sau khi chính phủ áp lệnh với một số công nhân nhà máy lọc dầu. Đây là hành động mà các công đoàn cho là vi phạm quyền hiến pháp. Người biểu tình Nathalie Merial nói, "Chúng tôi có rất nhiều lý do để có mặt ở đây. Chúng tôi phải đấu tranh ủng hộ người dân vì chính phủ không lắng nghe chúng tôi. Đến một lúc nào đó, điều này phải dừng lại." Michel, một người biểu tình khác bức xúc, "Giá năng lượng đang tăng cao, giá thực phẩm cũng tăng vọt. Chúng ta sẽ không bao giờ thoát khỏi điều đó nếu tình hình như hiện nay tiếp diễn." Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Kyodo News đưa tin hôm 16 tháng 10, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida và người đồng cấp Úc Anthony Albanese có thể sẽ công bố về việc hai nước tăng cường hợp tác trong lĩnh vực an ninh, giữa bối cảnh Trung Quốc ngày càng gia tăng sức ảnh hưởng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Hãng tin cho biết thêm, ông Kishida sẽ hội đàm với ông Albanese vào ngày 22 tháng 10 tại thành phố Perth của Úc. Sau cuộc họp, đôi bên có thể công bố thỏa thuận mới, trong đó nêu bật tầm quan trọng của một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Được biết, tuyên bố mới về hợp tác an ninh Nhật-Úc sẽ thay thế văn kiện được ký vào năm 2007 bởi Thủ tướng Nhật Bản khi đó, ông Shinzo Abe và người đồng cấp Úc John Howard. Hiệp ước an ninh được cho là sẽ tăng cường đáng kể quan hệ giữa hai nước trong lĩnh vực quốc phòng, đặc biệt là các hoạt động huấn luyện quân sự chung trong các tình huống khẩn cấp và gìn giữ hòa bình. Thỏa thuận cũng thúc đẩy sự hợp tác giữa Nhật-Úc trong việc chống phần tử cực đoan và gia tăng năng lực tình báo. Kyodo News cho biết, các quan chức hàng đầu của hai nước cũng dự kiến thảo luận về hợp tác năng lượng, đặc biệt là nguồn cung khí đốt, vì Canberra đang là một trong những nhà xuất khẩu khí đốt chính của Tokyo. Được biết, hồi tháng 5, ông Kishida và ông Albanese đã thảo luận về thỏa thuận mới do đôi bên đều quan ngại với sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc trong khu vực trong 15 năm qua. Theo Reuters, hôm 16 tháng 10, các ứng viên cho vị trí Tổng thống Brazil là nhà lãnh đạo đương nhiệm Jair Bolsonaro và cựu Tổng thống Luiz Inácio Lula da Silva đã bước vào cuộc tranh luận đầu tiên trên truyền hình trước thềm cuộc bầu cử sắp diễn ra vào ngày 30 tháng 10. Cuộc tranh luận diễn ra tại Sao Paulo và được kênh truyền hình Brazil
TV Banderas phát sóng. Mọi người biết đấy, tôi là một ứng cử viên có nỗ lực xây dựng lại đất nước. Tôi mong muốn Quốc hội đóng vai trò lập pháp, chứ không chỉ phê duyệt ngân sách. Hãy để chính phủ và các cơ quan tư pháp phát huy vai trò của mình. Điều quan trọng hơn là quan tâm đến cuộc sống của người nghèo, để những người nghèo nhất cũng là công dân của đất nước. Ông nói quá nhiều về người nghèo và tôi muốn nói rất rõ ràng rằng, trong năm 2020, khi người dân buộc phải ở nhà, họ rơi vào cảnh có thể chết đói. Không phải theo quyết định của tôi mà bởi nhiều chính trị gia trong đảng của ông. Khi cần ban hành khoản viện trợ khẩn cấp vào năm 2020, chúng tôi đã triển khai Bolsa Familia. Được biết, Bolsa Familia là một chương trình phúc lợi xã hội của chính phủ Brazil, một phần của mạng lưới các chương trình hỗ trợ liên bang From Zero. Bolsa Familia là hỗ trợ tài chính cho các gia đình nghèo ở Brazil. Để đủ điều kiện, các gia đình phải đảm bảo cho trẻ đi học và tiêm chủng. Hiện, ứng viên cánh tả Lula vẫn đang giành được ưu thế hơn đương kim tổng thống, với tỷ lệ cử tri ủng hộ lần lượt là 49% và 44%, theo kết quả cuộc thăm dò của Datafolha được công bố vào hôm 14 tháng 10. Theo Reuters, ông Bolsonaro cần có thêm 6 triệu phiếu bầu để tái đắc cử, trong khi ông Lula cần 1,2 triệu phiếu để nắm giữ nhiệm kỳ tổng thống thứ 3. Được biết, ông Lula đã giữ ghế lãnh đạo Brazil từ năm 2003 đến năm 2010. Thác nước hùng vĩ nhất Nam Mỹ, Iguazu, đã tăng lưu lượng nước lên gấp 10 lần so với mức trung bình thông thường sau một tuần miền Nam Brazil hứng chịu đợt mưa lớn. Reuters cho biết mưa lớn ở bang Paraná của Brazil đã khiến cho mực nước dâng trào. Lưu lượng nước tại thác thường được ghi nhận ở mức 1,5 triệu lít mỗi giây, đã tăng lên hơn 16 triệu lít mỗi giây vào ngày 13 tháng 10. Các đập thủy điện đã mở cửa xả lũ để giảm tải lượng nước và ngăn tình trạng lũ lụt xảy ra nghiêm trọng. Đáng nói là trước đó, trận hạn hán nghiêm trọng đã khiến cho dòng thác trở nên cạn kiệt. Năm 1986, thác nước Iguazu và khu vực xung quanh đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Và từ năm 2011, chúng được coi là một trong 7 kỳ quan thiên nhiên mới của thế giới. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.